Trong đoạn video này là những chia sẻ của sư Thích Minh Tuệ. Lúc ấy sư chưa nổi tiếng. Mời các bạn cùng theo dõi. Tất cả mọi cái sinh mạng hay đều là do nhân duyên cả, nên là mình không có để nói là trùng tan hay trùng trước gì cả. Dạ con hiểu. Dạ con cảm ơn sư. Rồi tối sư là sư vừa dựa lưng vào trong đá rồi sư nghỉ luôn. Và sư không nằm luôn hả? Con thì không nằm mấy 3 năm mà. Dạ. Nằm hết 3 năm rồi. Phật thì không có dạy là nằm ngồi. Dạ. Em vẫn nằm, nhưng mà tùy theo mình phát nguyện. Con nghe đấy, vẫn có một số cho tu hành ngủ ngồi rồi bị vênh cổ. Dạ. Hay là bị cái này cái kia, nhưng mà theo cái mình ấy, con cũng thấy nằm ngủ nhiều quá, với lại con lại phát nguyện học 13 cái hạnh đầu đà nên là con không nằm. Dạ. Còn sức khi nào mà thấy chịu không nổi thì mình nằm xuống, mình cũng ngủ bình thường như lời Phật dạy đó. Dạ. Cái đấy cũng do duyên thôi, chứ cũng không phải là mình phải là nói là đây là Phật dạy. Dạ. Ai muốn nằm thì nằm, ai muốn ngồi thì ngồi. Dạ. Thật sự là sư không có cần bất cứ một cái gì hết á, từ điện thoại, quần áo, dạ vải rồi. Bởi vì mấy lần trước là anh Nhân cũng hỏi là sẽ mua vải hay là mua điện thoại cho sư, nhưng mà sư cũng không đồng ý luôn. Nên trước khi con mang bạc lên thì con phải xin phép sư, nói sư đồng ý thì con sẽ mang lên để cho sư chi tạm cái này thôi, để cho nó, con sợ trời mưa buổi tối nó tạt vô rồi ướt người sư hết rồi lại bệnh nữa. Dạ không có sao. Dạ. Đá với lại ở trên này có mấy cái hang khô lắm. Dạ. Mà mình tu núi có một cái chỗ đá như thế này thì tránh mưa tránh nắng là hạnh phúc lắm rồi. Dạ thật sự chỗ này rất là đẹp luôn nè. Vâng. Có phiến đá này nè, là từng này là nó không ướt được, mình chỉ có vừa cái chỗ ngồi nằm thế là hạnh phúc lắm này. Dạ. Được. Ô bữa này sư có đài cassette hả? Dạ cái đấy là để con nghe kinh. Ô nhưng mà sao hay nha, từ từ cho con một tí nha. Là sư kết nối cái dây điện vô đây là để sạc pin đúng không? Vâng, tấm năng lượng. Sao? Cái nghe thiên này sư đổ cái sạc để đồ sạc pin vô đây. Vâng. Ok, máy này chắc cũng lâu lắm rồi nè. Cái máy đấy một vị thầy ở trong thiền viện Trúc Lâm Thanh Nguyên Bình Dương á. Dạ. Họ cho. Dạ. Họ cho cái máy Rồi để sư nghe kinh đồ này nọ. Dạ để con nghe A Hàm kinh với tặng kinh nhé. Nhưng mà mình nghe qua sóng radio hả sư? Không, Số thẻ 21 thẻ Phạm Giọng Lục Thập Nhị Kiến Kinh. thẻ mấy cái thẻ nhỏ, thẻ nhớ này. Rồi bắt đầu con tưởng là sư nghe radio. Dạ khi radio không nghe được, chỉ có nghe kinh sách thôi. Dạ. Con đâu có nghe radio, với lại nghe điện thoại đấy. Dạ. Không có nghe nhạc, không có ấy nữa. Đúng rồi, nó hiện chữ USB nè, đây nó lấy từ đây. Dạ. Dạ. Phật nói Kinh Phạm Giọng 62 Tà Kiến. Sư sẽ có sợi dây dài vậy luôn á sư. Vâng, bỏ ngoài Tiếc ngoài kia luôn. Ồ. Thôi thì con cũng cảm ơn sư. Thật sự không biết là chắc là vì giấc mưa tối hôm qua rồi sáng nay xui khiến sao mà con không nghĩ là lên đây con sẽ được gặp sư đâu. Bởi vì con cứ nghĩ là sư sẽ đi hành bộ liên tục luôn cơ. Thì con mới lên đây rồi con coi thử, con muốn xem thử những vị sư ổng tu trên đây còn hay không. Nhưng mà còn ở trên đó anh đi lên trên đó, cứ dọc đường đấy tất cả các hang, nhưng mà cái chỗ nào mà họ đề cái bảng độc cư không có tiếp khách thì mình đừng có nên tới. Dạ. Còn cái chỗ mà họ vẫn tiếp khách hay họ không đề cái gì thì hữu duyên thì mình gặp, nhưng mà họ là người tu hành thì cũng mình có chuyện gì ấy thì mình gặp mình hỏi vậy, chứ còn không nên kìm họ. Tại như con đó, con mở ra con trả là con họ quay phim video clip YouTube YouTuber nhiều như thế, nhưng mà nói ấy, nhưng mà khi nào cũng tìm lên rồi để quay nó cũng không nên. Dạ không nên làm cho mình con nói với anh Nhân Gà với lại mấy cái anh kia gặp á, làm phim á thì con cũng cái đấy thì cũng cái điều tốt, cũng cái con thì cũng không có là né tránh gì cả. Nhưng mà khi nào có chuyện gì á, gặp một lần đó hay là cái gì thì có vấn đề gì thì hỏi thắc mắc á, hay là chia sẻ gì đó một lần rồi
xong xuôi rồi thỏa mãn hết rồi, chứ không phải bữa nào cũng lên ý sư bảo là đừng nên lạm dụng quá, không một lần 2 lần cần thiết cái gì đó để muốn hỏi sư thì được chia sẻ hỏi những cái điều gì rồi xong rồi, chứ không phải là tháng lại lâu rồi lại lên lại nữa để làm cái phim để gọi là cái gì đó thì nó cũng không hay lắm. Con hiểu, để tại vì con cũng tập học mà, để cái thời gian để cho con học tập với, chứ không nhiều khi mình cũng có cái thời điểm, chứ không là cứ tuy là mình vẫn giữ cái tâm mình là được quay ngoài rồi nổi tiếng hay là ấy rồi đem ưa thích nữa hay là cái gì nữa. Con hiểu. Còn cái chuyện mà quay hay là YouTuber gì đấy thì con không cần để ý tới, còn miễn sao mà mọi người được vui với lại được hạnh phúc với lại con cũng có được cái thời gian tu tập nữa, con hiểu để học tập cho mình nữa, tại vì mình có cái chuyện gì thì mình làm cho đầy đủ, rồi khi mình không có hối tiếc làm gì nữa, rồi đến khi mình gặp những cái vị nào đó hữu duyên, nhưng mà bữa nào mà coi tự nhiên hữu duyên, nhưng mà bữa nào mình cũng đi tìm để mình quay, giống như các sư ở trên là một số sư là họ không ưa quay hình lên, họ không muốn, cái đấy là cũng tùy theo cái khả năng của họ với lại cái mức độ cho phép của họ. Con hiểu rồi, chắc có lẽ con cũng không chỉ lên trên đó để cho cái sư yên tĩnh để sư tu tập. Thật sự thì ngày hôm nay á con nghĩ là chắc có đủ duyên để con mới được gặp sư ở đây, chứ con trong mới đầu con đi lên đây thì con không có nghĩ là con chỉ có gặp sư ở đây đâu, bởi vì cứ nghĩ là sư cứ đi hành bộ như thế này như thế kia thôi. Con thì thưa anh với lại mọi người là con bây giờ thì cũng nói rõ thôi đó, con thì không phải là sư là thầy gì cả, con là một người bình thường đi tập nhưng cũng chưa chứng đạt được cái gì cả. Con hiểu. Nhưng mà phát nguyện, cái phát nguyện là mình phát nguyện rằng là không có đi học theo lời Phật để không có rơi vào đọa vào địa ngục, ngạ quỷ súc sinh nữa, hướng tới Phật pháp, cũng phát nguyện là tu thành quả vô thượng chánh đẳng giác để giải thoát cái cho mình. Có ai hữu duyên thì cùng học tập lên đường, nhưng mà mình cũng lên đường để noi theo Phật dạy để làm cái điều đó, chứ cũng không có phải là tu để chứng đạt thì chưa đạt được thiền định chưa cái gì cả, nhưng mà mình là tập học cái đời sống ba y bát, lời Phật dạy đời sống nơi rừng, nơi rú, nơi núi đồi với ở nghĩa địa, để hoàn thiện cái cuộc sống không có lệ thuộc nữa. Là cái đấy. Thôi con cũng cảm ơn sư để có những cái lời góp ý chia sẻ trong cái câu chuyện mà cái giấc mơ tối hôm qua con nằm thấy như vậy, thì chắc có lẽ bây giờ con cũng không làm phiền sư nữa để cho sư có thời gian. Con thì mấy cái đấy thì con không có gì, nhưng mà khi mà anh đã lên núi rồi thì cũng cho anh mãn nguyện, cái gì muốn hỏi hay là làm cái gì cũng thoải cái giấc mơ mà làm như thế thì con khuyên anh về làm từ nay trở đi, làm cái điều thiện, làm cái giữ giới cho mình tốt đẹp ở nhà là hạnh phúc nhất. Cái này nhưng mà mình kể cả nấu đầu bếp hay là cái gì mà mình cuộc sống mình tìm những cái công việc mà không có rắc rối, không có làm ác dẫn đến, vừa phải đủ cho mình cuộc sống chi trả vừa phải, mình cũng có ở đời cũng có nhiều nghề nghiệp thiện ra cho mẹ với cho người thân mình mà, chứ đâu có phải là nhất thiết một cái con đường đấy. Đem nấu chiên xào nướng thịt chúng sanh này trước sau gì mình cũng bị thôi. Nên là mình tuy là mình không sát sanh đấy, nhưng mà ở trong đấy cũng gián tiếp ở trong đấy, cũng gọi là cộng nghiệp ở trong đấy. Mình cảm thấy cái điều mà mình đã báo mộng cho mình như thế rồi mình nên tỉnh táo. Còn cái việc ở đời á, ai người ta muốn làm cái gì đó thì việc của người ta mình không nói. Như anh mà hữu duyên lên đây thì con cũng khuyên anh như thế, góp ý cho anh như thế. Mình làm cái điều thiện, chọn cái công việc thiện nhất ấy mình làm, chẳng hạn như là những cái nghề như nghề cắt tóc đấy thì đâu có ác gì đâu. Đúng rồi. Một người đó họ tới thì một ngày một cái mình cũng đủ sống rồi mà. Đơn giản. Hay là những cái nghề mà ở đời á, có nhiều cái lắm, nó có liên quan đến cái ác cái gì cả thì mình làm.
hay là những cái việc đơn giản nhất mà thì mình thấy không có hại ảnh hưởng gì ai thì mình cứ làm những cái công việc đó, chứ không làm cái công việc ác này. Mình sống tuy là trước mắt á được cái lợi cuộc sống, nhưng mà sau này thân hoại mệnh chung, rồi đến khi nghiệp rồi hắn tới rồi nhiều cái điều không tốt, nhân quả nó đến cho mình rồi cũng tội đọa, đặc biệt là đọa vào địa ngục, ngạ quỷ súc sanh nữa, rồi lại khổ nữa. Vậy thôi bây giờ con xin phép sư xuống núi mà. Dạ mô Phật sư ạ. Con cảm ơn sư đã dành thời gian cho con ạ. Dạ anh cứ nếu mà muốn lên núi thì ở trên đỉnh á, cái hang cao ở trên đấy có ông Sa Môn Huyền Trân ở trên đấy. Dạ là sư đó là nãy sư nói con là đang không, sư khác. Sư khác hả? Sư trên ở cái hang thượng ở trên là họ không có đề bảng. Thì lên được trên đấy còn 3 sư ở trên đấy. Nhưng mà còn bên sư luôn. Dạ có một sư Tâm Chỉ, một sư Pháp Quý đang nhập thất. Còn Sa Môn Huyền Trân đang cùng ở trên đỉnh. Mà vì hai vị đấy thì chưa độc cư. Còn mỗi Pháp Quý độc cư trên đó. Anh cứ cái đấy thì rừng núi. Con nói là rừng núi thì không có của thiên ai cả. Con hiểu. Tại vì con cũng có quyền lên đây ngồi, anh cũng có quyền lên đây ngồi, chứ không phải là hay là anh có quyền làm cái này hay có quyền làm cái kia, chứ không phải là mỗi anh mới được lên hay mỗi sư kia được lên ngồi đó. Tại vì tùy mình sống rừng núi không có riêng ai, hang đồi núi đó, mình muốn lên mình tự do, nhưng mà do là mình tôn trọng họ, người tu hay là như thế nào đó thôi. Đúng rồi. Chứ còn hay là con thì cũng nói như thế, mà đi lên hay đi xuống là quyền của anh. Tùy của anh muốn thì lên thì cũng không phải vì nó là như thế này mà con hiểu nên là do cái tâm nguyện của anh theo sở thích, theo cái nhận định của mình là cho như thế này, chứ không có ai ngăn cấm mình được. Tại vì những cái chỗ mà như quân đội hay công an hay là nhà nước họ cấm thì mình thôi, nhưng mà những cái chỗ mà được tự do như thế này thì ai cũng có quyền hết á. Mình là đều người công dân mà mình muốn đi cho thoải mái những cái chỗ mà mình ấy rồi về thấy nó được thoải mái, nó không có buồn khổ nữa. Thôi chắc có lẽ là con sẽ ra ngoài kia một tí, bởi vì ngoài kia con thấy nó cái cảnh cũng rất là đẹp luôn rồi, chắc con cũng xin phép con xuống núi. Còn để cho các sư ở trên đó yên tĩnh, các sư tu tập, bởi vì ngày hôm nay được gặp sư cũng chia sẻ cũng có những cái triết lý theo con cũng hiểu được một ít nào đó rồi, thì cũng cảm thấy mình nó nhẹ nhõm hơn, cũng không phải như hồi sáng nay người cứ thẫn thờ không có làm được cái gì. Con nói cái con làm mà cũng như con đang trên mây vậy á, cái đầu cứ lưng chừng trên mây vậy á, con vừa về cái là con chạy đi luôn. Con nói thôi cứ kệ mình đi, mình leo núi thử cho cái mình cho cái đầu óc của mình nó thoải mái rồi hơn tí cũng không sao. Đôi lúc mình trong công việc nó áp lực rồi stress đồ này nọ, mình đi thử. Nên hồi nãy á, bởi vì lâu rồi con không có leo núi lại, con vừa mới leo có nửa đường là con thở dốc. Con cứ thở từ từ, bắt đầu con thở từ từ, hít vào thở ra, đi chậm lại thì bắt đầu mới phể. Bởi vì tính ra cũng 6-7 tháng rồi con đâu có vận động mạnh đâu. Thì cái công việc trong bếp của con thì cũng đâu có hoạt động mạnh, cứ đi quay lại rồi nấu cũng không có dùng sức mình nhiều. Mà nãy đi lên trên đây tuốt mồ hôi đây là con thấy khỏe rồi nè. Nấu cái nghề thì nấu nướng là cũng cái nghề của mình. Nhưng mà mình biết sao, nhưng mà tất cả mọi cái là mình hạn chế làm cái điều thiện. Tại vì có cái nhân duyên, có cái nhân quả. Mình con ngày xưa ở nơi cũng thế, xong rồi mình thấy những cái giấc mộng như anh mà thấy bắt đầu sợ hãi, bệnh nó đến hay là nghiệp nó đến, rồi bắt đầu không có sức khỏe trong người nữa, bắt đầu mới lo lắng. Bây giờ mình đang khỏe là mình không thấy lo lắng đâu. Có một cái trở ngại cho mình rồi bắt đầu thấy cái này cái kia rồi suy nghĩ lại thì mình muộn mất rồi. Mình làm bao nhiêu thứ, bao nhiêu điều ở trong này rồi giờ giật mình chỉnh lại cái giờ sau tự nhiên mình không có cái sức mạnh nữa, bệnh tật ở trong người nó ập đến hay cái gì nữa, là bắt đầu mình mới suy nghĩ lại là do mình làm những cái điều này trong quá khứ, trong lâu xa mình làm, hay là mấy ngày trước, hay là mình sát hại, hay mình làm cái gì, bây giờ vô tình phước của mình đã hết. Bắt đầu những cái không còn phước báo nữa thì những cái thế lực khác bóng ác tới tấn công mình thôi, làm cho mình quay cuồng ấy, không có
tỉnh táo được nữa là bắt đầu hắn thấy rất là mệt mỏi, rã rời trong người á, là bắt đầu khi đó mình quay lại thì cái thiện mình bù đắp cũng không kịp được. Mình làm thì bắt đầu cái ác đấy nó show tới thì mình cũng phải chấp nhận, nhưng mà mình vẫn không có bỏ cuộc, là mình làm để chuộc lại những cái cho tương lai mình sau này. Chứ không là nếu mà mình tiếp tục làm nữa thì nó lại nặng nữa. Thì thôi con xin phép sư con ra chứ ngồi tí à. Mô Phật sư ạ.